Bánh đúc mặn đặc biệt hôm nay có khoai môn, nước cốt dừa. Cách pha bột thì hơi khác hơn là cái cách pha bột của cái bánh không có nước cốt dừa. Do nhiều bạn yêu cầu đó, cái cách pha bột có nước cốt dừa như thế nào. Mình chia sẻ luôn cái cách pha bột, cái cách làm nước mắm và cả cái cách ăn như thế nào luôn. Mình dùng bột gạo lọc cho công thức này. 1 cup bột gạo lọc là 130g, hoặc là các bạn dùng cái chén nhỏ nhỏ ăn cơm đó, mình đong 1 chén. Đây là tinh bột khoai tây, mình cần nửa cup là 75g bột khoai tây, 2 muỗng canh dầu ăn, 1/4 muỗng cà phê muối. Đây là 1 cup nước lạnh đầu tiên. Các bạn cố gắng xem cho kỹ cái cách khuấy bột như thế nào, thì mình đã chia sẻ cái cách khuấy bột này đã nhiều lần rồi. Khuấy cái phần bột này với nước lạnh cho tan mịn, sau đó mình mới cho nước sôi. Cái phần nước sôi á, mình nấu cho thiệt là sôi khoảng 3 phút luôn. Khi mình nấu sôi á, mình để khoảng 3 phút, lửa thiệt là cao. Mình cho cái cup đầu tiên, nước sôi đầu tiên nè, mình cho từ từ để cho cái bột nó không có được chín cái lúc đầu. Mình thấy cái bột nó loãng nè. Rồi mình cho cup nước sôi thứ hai, mình cho thẳng vào luôn, cho nhanh, thiệt là nhanh, hết 1 cup luôn. Và cup nước sôi thứ ba nè, mình cho thẳng vào luôn để cho cái bột nó nóng, có độ nóng nó chín. Nó sẽ đặc lại khi mà cái bột á, nó đủ độ nóng á. Khi mà mình cho nước sôi á, mình để cái nồi nước sôi trên bếp á, mình để cho nó thiệt là sôi luôn, không có tắt lửa nha. Mình cho nửa cup bột năng. Tại vì cái bánh này nó có khoai môn với nước cốt dừa đó, nó làm cho cái bột của mình nó không có được dai và dẻo nữa. Cho nên mình mới cho cái bột năng để cho cái bột bánh mình nó có cái độ dai một chút. Rồi nước cốt dừa, cái chén nước cốt dừa này là 1 cup nước cốt dừa nha. 1 cup nước cốt dừa, nửa cup bột năng. Mình cho sau cùng để không có bị ốc trâu. Nếu các bạn cho cái bột năng trước á, dễ bị ốc trâu. Đây là cái cách khuấy bột không có bị ốc trâu, bột rất là mịn. Nếu các bạn bắt lên bếp khuấy rất là dễ bị ốc trâu. Rồi đây là bột năng đó, các bạn cho hết nửa chén bột năng, nửa chén là nửa cup bột năng á. Rồi cho bột năng và nước cốt dừa để mình khuấy ra cho cái bột nó tan mịn á. Nếu mà cái lúc này nè các bạn khuấy mà cái bột cũng còn quá loãng á, mình phải bắt lên bếp, mình cho vào trong cái nồi á, bắt lên bếp khuấy liên tục, khuấy với lửa nhỏ thiệt là nhỏ, khuấy đến khi nào cái bột nó đặc lại là được. Nếu các bạn nào mà thích cái bánh nó cứng á, thì mình khuấy cái bột nó đặc, còn thích cái bánh nó mềm á, mình khuấy cái bột nó hơi loãng một chút thì cái bột nó sẽ mềm, cái bánh nó sẽ mềm. Khi bột nó đặc rồi, các bạn khuấy cho lâu một chút để cái bột nó thiệt là mịn. Cho mình xịt cái dầu vô trong cái khuôn, hoặc là thoa dầu vô cái khuôn để mình hấp. Khoai môn, đây là 150 đến 200g khoai môn. Các bạn cho khoai môn ít ít thôi, đừng có cho nhiều quá. Cái khoai môn này sẽ hút nước nè các bạn. Cái bột nó loãng á, thì một chút nữa cái bánh mình nó vừa, cái bột nó khô, nó cứng, khoai môn nó hút nước á, nó làm cho cái bánh mình nó cứng lại, nó khô lại. Nên mình cho khoai môn ít ít thôi thì cái bánh nó sẽ ngon hơn, nó mềm hơn. Cái khoai môn nó đặc biệt là nó khô á, nó không có làm cho cái bánh nó dẻo đi á. Rồi mình cho một lớp bột, một lớp khoai môn nè. Một cái kinh nghiệm rất là quý giá đó là mình không có cho cái khoai môn vô thẳng vào trong cái thau bột luôn nha. Các bạn cho vào trong khoai môn này, đổ vào trong cái thau bột luôn là nó nùi lại giống như một nùi tóc, không thể gỡ ra được luôn. Nó dính lại một nùi luôn, một cục luôn, làm cho cái bánh mình nó không có được ngon, nó không có đều á. Cho nên mình rắc một ít khoai môn, một lớp khoai môn rồi một lớp bột vậy đó. Các bạn làm như vậy cái bánh mình ra nó rất là đẹp luôn, nó có từng gân á, nó rất là đẹp. Cái bánh có khoai môn thì cái bột nó sẽ không có trắng, còn cái bánh mà có nước cốt dừa
thì cái bột nó sẽ không có trong, nó đục đục, nó màu trắng đục chứ nó không có màu trắng trong. Giờ có khoai môn thì nó sẽ có cái màu khoai môn á, nó không có trắng tinh được. Cho nên mỗi cái loại bánh á, thì mỗi cái vùng miền đều ăn khác nhau, thì cách làm cũng khác nhau. Cho nên mình chia sẻ luôn thì cái cách làm các bạn nào thích thì mình cứ làm theo thôi. Nhưng mà mình thích nhất là cái cách không có nước cốt dừa, cũng không có khoai môn luôn. Cái cách bột không như vậy ăn nó rất là ngon và không có bị ngán á. Rồi mình cho hết cái phần khoai môn lên trên mặt luôn. Mình dùng đũa mình xăm như thế này để cho cái khoai môn và cái bột nó hòa quyện với nhau, nó không bị lủng lỗ khi mình cắt cái bánh nó đẹp á. Mình hấp trong vòng 1 tiếng 20 phút đến 1 tiếng rưỡi đồng hồ với cái lửa nhỏ, lửa số 3 thôi, số 3 số 4 thôi. Đó, mình dòng xuống để cho cái bột á nó không có còn cái bubble ở dưới. Mình xăm như thế này không có dính tăm nữa thì bột đã chín rồi. Mình để cho thiệt là nguội, cái bánh thiệt là nguội luôn rồi mình mới cắt nha. Hoặc là các bạn muốn cái bánh mà nó nhanh nguội đó thì mình cho vào trong cái thau nước đá đó để cho nó nguội nhanh, thì cái bánh nó lại vừa giòn, cái bột nó vừa giòn nữa. Khoảng 3 cọng hành, mình làm cái mỡ hành, nó cho cái dầu ngập cái phần hành nè. Rồi mình cho vào trong lò vi sóng nha. Đây làm cho chút xíu đường, chút xíu muối, trộn lên cho vào trong lò vi sóng 30 xí hành và 30 giây á, cho cái hành này nó chín. Đây là phần hành tím để mình phi lên mình xào thịt. Củ năng, các bạn có mua được củ sắn thì các bạn dùng củ sắn, còn mình không có mua được, mình dùng củ năng. Mình xắt hạt lựu như thế này, một hộp củ năng á, khoảng 200g á, và 100g tôm. Đó, tôm mình cũng xắt nhỏ như vậy. Thịt này ức gà, thịt gà đó, không có mỡ, mình xắt hạt lựu nhỏ nhỏ, mình ốp vào trong cái tôm nè. Một chút xíu muối, chút xíu đường, chút xíu tiêu để cho nó thơm. Khi mình xào đó thì mình khỏi có cần phải cho cái gì nữa. Rồi trong thịt mình cũng ốp luôn là chút xíu đường, chút xíu muối, chút xíu tiêu. Rồi trộn lên. Phần thịt với tôm mình cho chút xíu bột bắp trước khi mình xào để cho cái tôm và thịt này nó mềm, nó giữ mềm và không có chảy nước khi mình để lên trên bánh. Rồi cho khoảng 2 muỗng canh dầu ăn, cho chút xíu hành củ này mình chia ra, cho chút xíu cái bột ớt màu. Hồi xưa đó mình xài cái màu dầu hạt điều, nhưng bây giờ thì có cái bột ớt màu nè, mình xài nó tiện lợi hơn. Nó xào như thế này, khô như vậy là được. Mình xào tiếp với cái phần tôm, thịt, cho chút xíu cái màu ớt nè. Tại vì cái bánh nó màu trắng rồi, mình xài mình xào cho cái phần nhân á, nó có cái màu một chút thì nó đẹp á. Nó cho tôm vào xào trước nè. Tôm xào đến khi nào mà thấy cái tôm nó khô á là được. Rồi cho hết cái phần hành, xào tiếp cái phần thịt nha. Cái thịt này mình xào lâu hơn một chút. Mình thấy cái thịt nó khô đây như vậy là được rồi. Mình tắt lửa. Mình đi pha nước mắm 5 muỗng canh đường. Rồi đây là nước mắm Việt Hương, nước mắm 3 con cua đó, rồi nó không có mặn lắm, cho nên mình cho 6 muỗng canh nước mắm. Nếu mà nước mắm mà mặn á thì mình cho 5 muỗng thôi nha. Rồi 5 muỗng canh nước. Nước này mình đã nấu sôi để nguội rồi nha. Đó, 5 muỗng canh nước, quậy ra cho cái đường nó tan nè. Rồi, khoảng 3 đến 3 muỗng rưỡi canh nước chanh. Nước chanh mình vắt ra đó. Thì tùy theo các bạn thích chua nhiều hay ít thôi. Mình cho nhiều. Rồi cho tỏi ớt sau cùng. Vậy là đã xong rồi. Rồi bây giờ mình đi cắt. Cái bánh này nó nguội lắm rồi. Nó nguội, thiệt là nguội rồi. Mình mới cắt ra nha. Anh lấy ra nè. Dùng cái cây nào mỏng mỏng á, để mình tách cái bánh nó ra không có bị bể.
Đó, mặt dưới nè, nó có vân, nó có cái gân giống như là marble á. Rồi cắt ra, cắt cái gốc này nhỏ, nó dễ cắt. Các bạn cắt càng mỏng, cắt cái bánh nó mỏng thì nó càng ngon. Mình cắt cái mỏng mỏng nó ngon hơn là cắt cái miếng dày. Nè, cái bánh nè, quá là ngon luôn. Nhìn nó ngon ghê luôn chưa? Mình cho tôm thịt và củ sắn lên. Các bạn có thể cho hành phi. Mình không có cho hành phi, mình cho mỡ hành thôi. Rồi thêm một cái này nè, là cái da heo, thay cho cái phần tóp mỡ á, để cho ăn cho đỡ ngán á. Cái da heo này giòn lắm, bán trong tất cả các chợ nào của bây giờ cũng có bán cái da heo này hết. Các bạn mua rồi bẻ nhỏ nhỏ đó, mình để vô mình ăn chung, rất là ngon luôn. Nó thơm mà nó giòn nữa. Rồi cho mỡ hành lên trên nè. Đây là phần rau sống, dưa leo, giá trụng. Rồi các bạn ăn như thế nào thì tùy ý nha, tùy theo sở thích của mỗi người. Rồi chan nước mắm lên. Vậy là cái phần bánh đúc của mình đã xong rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại video tiếp theo.